Bạn có tin nổi không? Ở Ấn Độ, một trong những nền văn minh cổ xưa nhất thế giới, có hàng trăm triệu người vẫn đang coi nước tiểu bò là thuốc tiên, thậm chí không chỉ được dùng để chữa bệnh. Có người còn uống nó mỗi sáng như uống sữa đậu nành ở Việt Nam. Có người dùng nó để mà rửa tay, để xoa lên trán cầu may. Có người còn vẩy nước tiểu bò quanh nhà để mà trừ tà đuổi ma, hay thậm chí làm nước tăng lực uống trước giờ thi. Bạn có thể ghé thăm một ngôi đền Hindu cổ ở bang Rajasthan hoặc Uttar Pradesh vào một buổi sáng có lễ lớn. Trước cổng đền, bạn sẽ thấy hàng trăm người xếp hàng không phải đi xin lộc đầu năm mà là để được vẩy nước tiểu bò pha loãng lên người. Mỗi người bước tới sẽ được một thầy tu chấm vài giọt lên trán hoặc rẩy nhẹ lên vai. Nghi thức này là một nghi thức thanh lọc tội lỗi và họ tin rằng chỉ cần vài giọt ấy thôi là đủ để rửa sạch bao nhiêu nghiệp xấu từ trước đến nay. Một nghi lễ trông kỳ lạ với người nước ngoài, nhưng với nhiều tín đồ, đó là khoảnh khắc thiêng liêng nhất ở trong đời. Chuyện nữa nghe còn sốc hơn. Năm 2009, một tổ chức có cái tên rất là khó đọc, viết tắt là ASS, thuộc hàng lớn nhất nhì trong phong trào Hindu cực hữu, đã tuyên bố sẽ sản xuất một loại nước uống mới có tên là Gomutra Cola. Không phải là đùa, mà đây là một phiên bản cola quốc dân được làm từ nước tiểu bò đã lọc, lên men và pha thảo dược. Họ quảng bá rằng nó sạch hơn Pepsi, mạnh hơn Red Bull và thiêng hơn nước suối Himalaya. Đồ uống này sau đó được phân phối ở các đền thờ, trường học và thậm chí cả siêu thị địa phương. Dù vấp phải nhiều chỉ trích từ truyền thông quốc tế, sản phẩm này vẫn bán tốt ở những khu vực sùng đạo. Nếu bạn nghĩ đó là chuyện cổ tích thì mời bạn bước vào một chuỗi cửa hàng mỹ phẩm của siêu sao yoga Ấn Độ Baba Ramdev. Bạn sẽ thấy những kệ đầy ắp những sản phẩm làm đẹp được dán nhãn là nước tiểu bò, chiết xuất từ nước tiểu bò. Có đủ loại xà phòng, kem đánh răng, nước súc miệng, dầu gội, kem dưỡng da, cho đến cả thuốc trị rụng tóc. Những sản phẩm này được quảng bá là thuần chay, thiên nhiên 100%, chống lại năng lượng tiêu cực và có cả loại dành riêng cho trẻ em. Dù bạn không tin, nhưng doanh số bán ra mỗi năm lên đến hàng triệu đô. Người ta dùng thật, tin thật và cũng mua thật. Giới khoa học Ấn Độ cũng không đứng ngoài cuộc. Cách đây hơn 20 năm, một nhóm nghiên cứu đã công bố báo cáo cho biết nước tiểu bò có thể ức chế sự phát triển của tế bào ung thư trong môi trường phòng thí nghiệm. Kết quả này lập tức được truyền thông trong nước đưa tin rầm rộ, coi như một chiến thắng cho y học cổ truyền. Dù chưa được xác nhận bởi các nghiên cứu lâm sàng quy mô lớn, nhưng đây là một phát hiện chấn động. Và không thể không nhắc đến bữa tiệc nước tiểu bò diễn ra vào năm 2020 tại Kolkata, ngay giữa thời kỳ của dịch Covid-19. Khi cả thế giới đang giãn cách thì một nhóm tín đồ đã tổ chức một buổi lễ đặc biệt. Họ nâng ly chúc mừng, nhưng thay vì rượu hay là trà sữa thì đó là những ly nước tiểu bò tươi. Họ uống để ngừa virus, tăng sức đề kháng, xua đuổi tà khí đại dịch và tất nhiên chẳng có ý nghĩa gì cả. Không chỉ người lớn, trẻ sơ sinh cũng được hưởng phước từ nước tiểu bò. Ở nhiều làng quê Ấn Độ, khi trẻ chào đời, người bà hoặc người mẹ sẽ nhỏ vài giọt nước tiểu bò lên trán của em bé hoặc pha loãng nước tiểu bò để tắm trong lần đầu tiên, hy vọng giúp bé tránh tà khí, có sức đề kháng tốt, lớn lên ngoan ngoãn. Đây là một tập tục lâu đời. Thậm chí nó còn xuất hiện trong lĩnh vực dọn dẹp nhà cửa. Với những slogan ví dụ như là sạch vi khuẩn và sạch nghiệp, sản phẩm này được dùng rộng rãi tại các đền thờ, những trường học và cả các lễ hội lớn. Nhưng tại sao người Ấn Độ lại thần thánh nước tiểu bò đến như vậy? Thì trước tiên phải hiểu một điều. Ở Ấn Độ, con bò không phải là một loại động vật bình thường như con bò nó vẫn kéo xe ở Việt Nam. Nó là một biểu tượng tâm linh được gọi bằng cái tên thiêng liêng, Gau Mata, tức là mẹ bò. Mẹ ở đây không phải là mẹ nuôi hay là mẹ đẻ, mà là mẹ tối thượng, mẹ của sự sống, mẹ của lòng vị tha. Trong Hindu giáo, tức là Ấn Độ giáo, bò được liên kết với rất nhiều những giá trị tốt đẹp. Chẳng hạn, bò tượng trưng cho sự sống, sự phong phú, lòng từ bi, sự nuôi dưỡng. Bò cung cấp sữa, thứ mà người Ấn Độ dùng để làm sữa chua, bơ, phô mai và rất nhiều món ăn khác. Phân bò thì được dùng làm phân bón tự nhiên trong nông nghiệp, thậm chí còn làm nguyên liệu xây nhà ở một số vùng nông thôn. Phân bò cũng được sử dụng làm chất đốt. Nói chung, bò là một phần không thể thiếu trong đời sống của người Ấn Độ, đặc biệt là các vùng quê. Con bò cũng gắn liền với rất nhiều vị thần. Ví dụ, thần Krishna, vị thần được tôn kính bậc nhất, từng được mô tả là một cậu bé chăn bò, thổi sáo bên đàn bò trắng giữa đồng cỏ thanh bình. Hay thần Shiva, đấng hủy diệt và tái sinh, thì lại có con bò trắng mang tên Nandi làm vật cưỡi trung thành. Thế nên trong lòng người Hindu, bò không đơn giản là con vật, mà là hiện thân của những gì cao quý nhất: hiền lành, thanh khiết, nuôi dưỡng, tái sinh và từ bi. Từ đó mới sinh ra một niềm tin rất đặc biệt. Mọi thứ xuất phát từ cơ thể con bò đều là thiêng liêng.
Sữa bò thì bổ ai cũng biết, nhưng Ấn Độ còn có một khái niệm được gọi là ngũ phẩm của bò. Đó là 5 thứ gồm sữa bò là 1, sữa chua từ bò là 2, bơ từ sữa bò là 3, nước tiểu bò là 4 và phân bò là 5. Với người Hindu, đây là 5 phần không thể thiếu trong các nghi lễ cúng tế, thanh lọc, chữa bệnh, cầu nguyện và cả trong y học cổ truyền kiểu Ấn Độ. Trong đó, nước tiểu bò hay gọi sang mồm là Gomutra được xem là thứ có năng lượng thanh lọc mạnh mẽ nhất. Người ta tin rằng bò là sinh vật thuần chay, hiền ăn cỏ uống nước mát, lại sống gần gũi con người nên nước tiểu của nó không ô uế, là thứ dịch tinh khiết lọc qua cơ thể thánh thiện. Và từ niềm tin ấy, một loạt truyền thống kỳ lạ được hình thành, thậm chí đến mức hiện đại hóa luôn cả nước tiểu bò. Ví dụ ở những lễ hội như là lễ Kumbh Mela, lễ hội hành hương đông nhất thế giới, người ta pha nước tiểu bò với nước sông Hằng để sức lên trán cầu phúc. Một số gia đình tin rằng pha loãng nước tiểu bò với nước mưa và tro có thể chữa bách bệnh, từ ung thư đến tiểu đường hay là đau đầu cảm cúm. Chưa dừng lại ở đó, nước tiểu bò được dùng để lau sàn thay cho nước lau nhà hóa chất vì tẩy uế năng lượng âm. Có nơi còn lấy nước tiểu bò để tắm trẻ sơ sinh như đã nói. Tất nhiên, câu hỏi lớn nhất vẫn là nó có thực sự hiệu quả hay không? Theo y học cổ truyền Ấn Độ, nước tiểu bò được cho là chứa nhiều chất kháng khuẩn tự nhiên, có enzyme tiêu hóa, có chất chống oxy hóa, có thể điều hòa cơ thể. Một số nghiên cứu nhỏ tại những viện địa phương cho thấy nước tiểu bò có khả năng ức chế một số vi khuẩn gây bệnh. Nhưng trên bình diện khoa học hiện đại, chưa có chứng cứ rõ ràng, lâm sàng quy mô lớn nào công nhận hiệu quả chữa trị của nước tiểu bò. Thậm chí nếu dùng sai cách, nước tiểu bò còn có thể gây hại cho gan, thận, dạ dày và mang vi khuẩn nếu bò bị nhiễm bệnh. Vậy, có phải tất cả người Ấn Độ đều có một niềm tin vững chắc vào nước tiểu bò hay không? Câu trả lời là không hề. Ấn Độ có hơn 1,4 tỷ dân, đa số theo Hindu giáo, nhưng vẫn còn hàng trăm triệu người theo Hồi giáo, Thiên Chúa giáo, Sikh giáo, Phật giáo hay thậm chí là vô thần. Những người này không tôn thờ bò, không uống nước tiểu bò và thậm chí rất dị ứng với chuyện thần thánh hóa chất thải. Ngay cả với những người Hindu giáo, giới trí thức thành thị, những người trẻ có học thức cũng ngày càng nghi ngờ tính khoa học của việc dùng nước tiểu bò và cho rằng đó là truyền thống nên tôn trọng nhưng không nên uống theo phong trào. Thực tế thì có rất nhiều vụ lùm xùm tại Ấn Độ liên quan đến một số chính trị gia Hindu cực đoan tuyên bố nước tiểu bò có thể chữa Covid, khiến thế giới phải cười ra nước mắt. Tổ chức Y tế Thế giới WHO sau đó phải lên tiếng, làm gì có chuyện đó, đừng nhầm lẫn giữa niềm tin và y học. Vậy là thấy rõ sự chia rẽ giữa khoa học và tín ngưỡng, giữa hiện đại và truyền thống, giữa người tin và người nghi ngờ. Nhưng bất chấp những phản biện, nước tiểu bò vẫn sống khỏe trong đời sống Ấn Độ. Nó không chỉ là sản phẩm vật chất mà là biểu tượng của lòng sùng đạo, của niềm tin vào thiên nhiên, vào sự thanh khiết tuyệt đối. Trong một xã hội đang bị công nghiệp hóa nhanh, ô nhiễm nặng, y học hiện đại quá tải, thì việc quay về những liệu pháp từ thiên nhiên như nước tiểu bò cũng là một cách để tìm lại sự cân bằng. Tóm lại, cái chuyện nước tiểu bò ở Ấn Độ thì không chỉ là chuyện mê tín đơn thuần. Nó là sự kết hợp giữa văn hóa hàng ngàn năm, niềm tin tôn giáo sâu sắc, truyền thống y học cổ truyền và cả tâm lý tìm sự cứu rỗi trong thời hiện đại hóa quá nhanh. Bạn có thể không tin, không dùng, thậm chí là cười, nhưng mà không thể phủ nhận. Nó là một phần không thể thiếu của đời sống Ấn Độ, gắn bó với cả một thế giới tâm linh, đạo đức và lịch sử. Và như người Ấn Độ vẫn hay nói, bò không chỉ cho ta sữa mà còn cho ta sự sống và tinh thần. Còn bạn thì sao? Bạn có dám thử hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.